told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Như thế là mình đã kiếm gần như là đủ cho một chiếc xe điện này, thì gồm có cầu phía sau này, động cơ này, cầu phía trước càng A này, 4 quả bánh này, 2 cái ghế này, vô lăng thức lái là đầy đủ nhá, gần như là đã gần đủ hoàn thiện cho một chiếc xe điện này. Đấy, còn những thứ gì mà còn thiếu thì mình sẽ bổ sung sau. Chào các bạn nhé, sau khi mà mình đã kiếm được đồ rồi thì mình lên khung cho chiếc xe này, thì đây là cái khuôn cho chiếc xe. Thì bây giờ mình sẽ đo để cho các bạn tham khảo các cái kích thước của nó nhé. Thì cái bộ đầu tiên là bộ bánh này. Bộ bánh này thì có cái đường kính là 48 cm nhé. Đây là chiều cao của bánh nhé, chiều cao của lốp là 48 cm này. Thì cái khoảng này cũng sẽ là 48 này. Thì đầu tiên là chiều rộng của chiếc xe này. Thì đây là chiều rộng của chiếc xe này. Chiếc xe này là rộng 1m21 nhé. Đấy, thì chiều rộng này là do cái cầu để quyết định. Đấy, cầu này là rộng 1m21 này. Thì chiếc xe này mình sẽ làm dài, mình sẽ đo chiều dài này. Từ cuối xe này lên đến đầu xe này. Sau này mình sẽ làm dài như đây một chút, nó sẽ có cái trắng nữa, thì nó sẽ rơi tầm, thì nó sẽ rơi dài 2,5 m này. Sau này cái khung xe mình sẽ bắt đầu từ thanh này thấp xuống này, để cho cái khoảng cách này, thì khoảng cách này mình để là 10 cm này, trong quay gần một chút. Đấy, thì cái khoảng cách từ mép lốp này cho đến cái mép khung xe này sẽ là 10 phân này, và phía sau cũng sẽ thế này. Đây, phía sau mình cũng để cái khoảng cách này là 10 phân này. Đấy. Thì cái phần thân xe chính cách giữa hai lốp này từ đây đến đây này, sẽ là 1m21 này. Đấy, và còn một cái xe còn một cái kích thước quan trọng là kích thước cơ sở này. Kích thước cơ sở là từ tâm bánh phía trước kéo ra cho đến tâm bánh phía sau này. Kích thước cơ sở này, hay chiều dài cơ sở này. Thì chiều dài cơ sở này sẽ là, em nhìn đúng tân đi, đúng giữa cái bánh nhé. Đấy, từ tâm bánh phía trước cho đến tâm bánh phía sau. Em quay lại. Đấy, từ tâm bánh phía trước cho tới tâm bánh phía sau này, hay gọi là chiều dài cơ sở của xe này là 1m9. Đấy nhá, thì chiếc xe này phía trước mình sẽ sử dụng bộ càng A này, đây là 2 càng A kép này, kết hợp với thụt giảm xóc sẽ để đây nhé. Đấy, hai bên. Còn phía sau này, phía sau thì đây mình vừa đặt thêm cái bộ nhíp này, giờ mình sẽ cắt ra nhé. Đấy, đây là đôi nhíp giảm xóc này, nhíp 4 ná, 1, 2, 3, 4, nhíp 4 ná nhé.
nó sẽ êm hơn. Mình dùng xe nhỏ mà nên mình sẽ dùng nhíp nhỏ này. Còn ở đây sẽ là phụ kiện của nó này. Đấy, đây thì sẽ là phụ kiện của nó đây. Đây là có đây nó gọi là cái gì nhỉ? Gật gù này. Đây là các cái cao su để gắn vào nhíp này, đấy, nhét ở đấy. Còn đây sẽ là các cái khớp và tai chữ U để hàn vào khung. Đây là quang treo nhíp này. Đây là hai cái mặt bích và cái trên này. Đấy, bộ nhíp này mình sẽ lắp vào cầu phía sau. Đây, nhíp này mình sẽ lắp vào đây. Ok đấy. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my. Các bạn nhé, ở đây mình đang lắp bộ pin, mình đang để lắp bộ pin đây này. Mình đang hàn cố định để đặt nó. Bộ pin này và IC mình sẽ để ở khu vực này. Đấy, đỡ đạn mình sẽ hạ bộ pin này xuống này. Really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up,
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. But you always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and